Đây là con bàn phím đáng mua nhất trong thời điểm hiện tại, và đó là Monka 3067. Trải nghiệm khi cầm trên tay em này là khá là nhẹ, nhưng anh em sẽ bất ngờ với âm thanh của nó đấy. Đầu tiên, em này hỗ trợ cho anh em đầy đủ 31 kết nối, nhưng mình khá ưng ý với chỗ cắt receiver hơn hẳn các dòng 3075 và 3098, và LED cũng sáng hơn so với các dòng cũ. Switch được sử dụng là Cherry Powder thuộc dòng Lanier, ghi cáp là Double Shot không xuyên LED. Mặc dù trong tầm giá rẻ nhưng vẫn có mạch xuôi và gác kết mount, thật sự quá xứng đáng là một trùm trong phân khúc giá rẻ. Monka 3067 được thiết kế theo dạng ngàm, ở phần đáy đã được lót một lớp phông nhưng quá mỏng. Dù giá rẻ, nhà sản xuất vẫn test mốt một lớp mà lại chưa cắt các phần keo ở tủ và chip anh em ạ. Bây giờ anh em nghe thử qua sâu test nhé.